cục phát điện luôn nha các bác muốn 400W hay là 800W gì thì bên em cũng có cho các bác luôn nè. 400W này là mình gắn máy cắt cỏ nha các bác. Nhà mà các bác mình có cái máy cắt cỏ tum lớn rồi mình chuyên ghé bên em mình sắm một cái cục phát điện gì về thôi nè. Mà các bác mà ở nhà mình có cái máy xăng rồi thì mình ghé bên em mình sắm cái cục phát điện 800W nha các bác. 800W thì mình lắp được máy xăng nha, còn 400W thì mình lắp được máy cắt cỏ nè các bác. Cái này thì mình sử dụng được là khoảng là 5-6 cái bóng đèn rồi nè các bác, rồi quạt máy nè, hoặc là cái cục wifi mình sử dụng lúc mà trời cúp điện thôi các bác, chứ mình không có sử dụng được mấy cái dòng điện mà công suất lớn nha các bác. Bác nào mà cần cái mẫu này thì liên hệ với bên em để chốt hàng luôn nha.